của động vật. Động vật nông trại là những loài động vật sống bên cạnh và rất gần gũi với con người. Ngành chăn nuôi động vật xuất hiện từ rất lâu đời và ngày càng phát triển. Mỗi một loài động vật có một kiểu môi trường sống và nguồn thức ăn khác nhau, từ những đặc điểm trong tự nhiên mà con người nghiên cứu và đáp ứng nhu cầu về dinh dưỡng để các loài động vật có thể đạt năng suất cao nhất. Video này cùng tìm hiểu một vài loại thức ăn, khẩu phần ăn của các động vật nông trại các bạn nhé. Con chó. Chó được gắn liền với hình ảnh là con vật giữ nhà. Chúng sống cùng với con người. Chó nhà ăn tạp. Chúng có thể ăn hầu hết các loại thức ăn của con người. Giống như mèo, nguồn thức ăn của chó cũng yêu cầu có một lượng protein động vật như các loại thịt, cá. Con bò. Trong tự nhiên, bò là động vật ăn cỏ, thực vật. Khi được con người nuôi dưỡng từ mục đích như lấy thịt hay lấy sữa, thức ăn của bò được bổ sung thêm các chất cần thiết. Thức ăn thô như các loại cỏ, phụ phẩm nông nghiệp, thức ăn tinh hỗn hợp, các loại sản phẩm miền, khô dầu lạc, bột keo dậu. Con ngựa. Ngựa là loài gia súc ăn cỏ, nhưng đây không phải là động vật nhai lại. Ngựa thích ăn cỏ và có thể ăn cả ngày. Đường tiêu hóa của ngựa rất nhạy cảm, do vậy chúng đòi hỏi các loại thức ăn lành tính, tránh việc thay đổi đột ngột giữa các loại cỏ. Con vịt. Vịt là loài gia cầm được thuần hóa từ loài chim, sống ở môi trường nước như các hồ, sông, đầm lầy. Vịt có khả năng bơi và lặn dưới nước để bắt các sinh vật nhỏ như cá, tôm, cua, các động vật lưỡng cư hay các loại rong rêu. Con mèo. Mèo ngày nay được nuôi chủ yếu để làm thú cưng. Chúng có thể ăn được rất nhiều loại thức ăn của con người. Về mặt sinh học, mèo là loài vật săn bắt trước khi mèo được thuần hóa để